Cứu tôi với. Cứu con tôi với. Cứu con tôi với. Ngươi xem, nơi này có núi có nước. Hai người ở dưới đó sống tốt nhé. Tề Lỗi ngươi, đồ lòng lang dạ sói. Ta nhất định không thể để ngươi được như ý. Ta có thể cử động được. Ta nhất định có thể. Phúc phận sau này của ngươi, ta sẽ thành người hưởng. Chồng cẩn thận. Chồng cứu ta. Ta đã cố gắng hết sức rồi. Cô ta chưa ngủ. Ngươi yên tâm, ta nhất định sẽ tìm được đứa cháu gái lưu lạc bên ngoài của ngươi. Sao không thấy ai vậy? Bên kia có tiếng động, đi thôi. Tôi nhớ ra rồi. Tôi không phải trẻ mồ côi. Tôi là Thiên Kim tiểu thư nhà họ Vân. Còn ngươi ra đó làm gì? Mau trốn đi. Bác sĩ, tình hình của họ thế nào rồi? Các dấu hiệu sinh tồn đều đã ổn định. Người mẹ này trên người có quá nhiều vết thương, cần tĩnh dưỡng vài ngày. Nhưng đứa bé mà anh đưa đến bị khiếm thính. Khiếm thính. Bác sĩ, ông nhất định phải tận lực. Nhất định phải dùng thuốc và thiết bị đắt nhất cho con bé. 1 tháng sau. Nguyệt Nguyệt, xin lỗi con. Là mẹ đã không bảo vệ con tốt. Vân Vi, cô hôn mê 1 tháng mới tỉnh lại. Cô đừng quá kích động. Bác sĩ nói tai của Nguyệt Nguyệt rất có khả năng được chữa khỏi hoàn toàn. Cảm ơn anh. Nếu không có anh thì có lẽ tôi đã ngủ ở đó rồi. Có một chuyện có thể hơi khó tin, nhưng tôi phải nói với cô. Thật ra cô là Thiên Kim tiểu thư nhà họ Vân. Cô đã biết rồi sao? Đoạn ký ức tôi bị bắt cóc khi còn nhỏ. Không ngờ lại nhờ Tề Lỗi mà tôi nhớ lại được tất cả. Tô Tổng, Tề Lỗi và Trương Ly chuẩn bị tổ chức tiệc cưới ở khách sạn Khai Nguyên. Đúng là một đôi cẩu nam nữ. Mới bao lâu đã vội vã muốn kết hôn rồi. Bảo với bọn chúng, khách sạn Khai Nguyên chúng ta không chào đón những vị khách như vậy. Khoan đã. Phải làm thật lớn cho chúng. Tại sân nhà của Vân gia phải tổ chức cho chúng một đám cưới long trọng, để đời không quên. Hai bên bậc thang này trống qua. Lát nữa tìm người dán cho ta mỗi bậc thang một chữ hỉ. Chữ hỉ này sao lại béo thế này? Còn chỗ này cũng trống quá. Như cái này chẳng hạn, cho hắn ta 100 cái. Càng to càng hoành tráng càng tốt. Còn mấy bông hoa này cũng quá ít. Ngươi là cái thá gì? Coi đây là nhà mình hả? Bảo vệ, lôi tên này ra ngoài cho ta. Ta xem ai dám. Chỉ cần cô ấy thích. Đây chính là nhà của cô ấy. Tô Tổng, xin lỗi, thật sự không thấy ngài tới. Dạ Phong, lại đây một chút. Tô Tổng, tống cổ tên này ra ngoài cho ta. Vĩnh viễn không tuyển dụng. Đồng thời truyền lệnh cho toàn bộ nhân viên dưới trướng tập đoàn Vân Đỉnh, bảo bọn họ Thiên Kim tiểu thư nhà họ Vân đã trở về. Nếu để ta phát hiện có kẻ nào dám bất kính với Vân Vi, chính là đối đầu với toàn bộ Tô thị tập đoàn, còn cả tập đoàn Vân Đỉnh nữa. Cứ yên tâm mà làm. Cô làm gì đều có Vân gia và Tô gia chống lưng cho cô. Tôi còn muốn đặt một khu vực ký tên ở đây, gọi tất cả khách hàng mà hắn ta quen biết đến đây làm quen lại với hắn ta. Sắp xếp. Chú rể Tề Lỗi, cô dâu Trương Ly. Cuối cùng tôi cũng đợi được đến ngày này. Sân khấu đã dựng xong, chỉ còn chờ diễn viên vào chỗ. Chào mọi người, tôi là Tề Lỗi, tổng giám đốc Tề thị tập đoàn. Rất cảm ơn mọi người bận rộn trăm công nghìn việc mà vẫn đến tham dự hôn lễ của tôi. Con trai giỏi lắm. Gần đây Tề gia chúng tôi quả thực đã gặp chút khó khăn. Vì vậy phải cảm ơn sự giúp đỡ của tất cả mọi người ở đây. Có người nói Tề Lỗi tôi có thể đi đến ngày hôm nay là nhờ cha ông, nhờ tài sản của vợ trước. Nhưng tôi muốn nói là tôi không dựa vào ai cả.
Điểm tựa lớn nhất của Tề Lỗi tôi chính là bản thân tôi. Chính là bản thân tôi. Ta xem ngươi đắc ý được bao lâu. Cảm ơn, Tề ông chủ bá khí. Tề tổng vẫn có năng lực. Tiếp theo tôi còn một vài lời muốn gửi đến người tôi yêu, Trương Ly. Tiểu Ly, từ khoảnh khắc đầu tiên anh gặp em, anh đã yêu em sâu đậm. Anh tin chắc em chính là định mệnh của đời anh. Trương Ly, anh yêu em. Xin mời cô dâu xinh đẹp tiến vào lễ đường. Vân Vi. Tề Lỗi, ngươi còn nhớ người vợ quá cố và con gái của mình không? Ai đang nói đó? Còn chưa làm đám tang đã vội cưới Tiểu Tam rồi sao? Ai ăn nói bậy bạ gì đó? Giở trò ma quỷ. Sợ là cái bụng của Tiểu Tam bị ngươi làm to rồi chứ gì. Không thể trì hoãn được nữa rồi phải không? Ăn nói bậy bạ gì đó? Nhìn giống có thai thật đấy. Không đúng. Tôi nhớ Tề tổng không phải đã có vợ con rồi sao? Không biết lúc tai nạn xe hơi ngươi còn nhớ người vợ gặp nạn trong vụ tai nạn xe hơi đó cầu cứu ngươi không? Mỗi nhát xẻng của ngươi nâng lên rồi hạ xuống. Ngươi có từng nghĩ tới mình cũng sẽ có ngày hôm nay không? Tề Lỗi, sớm muộn gì ngươi cũng sẽ gặp báo ứng. Bảo vệ. Bảo vệ đâu? Người này là ai? Tống cổ ra ngoài cho ta. Không ngờ Tân Lang lại là loại người này. Tôi lại đi tham dự đám cưới của một tên cha nam và Tiểu Tam. Thật xui xẻo. Xem ra việc hợp tác giữa tôi và Tề gia cần phải xem xét lại rồi. Là Vân Vi. Tôi thấy cô ấy rồi. Chắc chắn là cô ta. Là Vân Vi. Nhất định là cô ta. Nhanh lên, hai người mau lên. Người đâu? Kỳ lạ thật. Người đâu rồi? Tôi đã nói là cô ta mà. Tôi đã nói là tôi thấy cô ta rồi mà. Ngoài cô ta ra, còn ai phá đám cưới của chúng ta chứ? Người đâu rồi? Alo. Cái gì? Ai vậy? Bệnh viện báo có một bệnh nhân không rõ danh tính đã tỉnh lại. Sau khi xác minh là Vân Vi. Và nói cô ấy hiện tại bị mất trí nhớ tạm thời. Bảo chúng ta đến đón người về. Cô ấy chưa ngủ. Tôi cũng không biết chuyện gì đã xảy ra. Chồng, chuyện này rốt cuộc là sao? Vợ, nàng thật sự không nhớ gì sao? Ta chỉ nhớ là chúng ta gặp tai nạn xe hơi rồi mất con. Những chuyện khác ta thật sự không nhớ nổi. Không nhớ ra thì thôi đừng nghĩ nữa. Thật vui quá. Cuối cùng nàng cũng trở về bên ta. Nàng có biết khoảng thời gian nàng hôn mê ta đã đau khổ đến nhường nào không? Đau khổ? Ta xem hai người diễn trò thế nào. Tiểu Vi, con có biết lúc con hôn mê là mẹ ngày đêm không sợ khó nhọc chăm sóc cho con, mong con sớm tỉnh lại. Mẹ thật vất vả rồi. Mẹ nên làm vậy mà. Vợ nàng cũng mệt rồi, nghỉ ngơi cho khỏe. Chúng tôi không làm phiền nữa. Ra ngoài. Đừng vội. Ngày vui của các người chỉ mới bắt đầu thôi. Mẹ vất vả rồi. Mẹ, con dậy rồi hả? Xin lỗi mẹ. Ngủ một mạch tới tận 10 giờ rưỡi rồi. Còn làm bữa sáng cho con nữa. Có gì đâu. Con mới ốm xong. Chăm sóc con là chuyện nên làm mà. Chồng, lát nữa chàng đừng quên đến bệnh viện nhé. Đóng cái khoản hơn 100 vạn kia. Nguyệt Nguyệt dạo trước tai hơi khó nghe. Bác sĩ bảo phải đi đóng gấp. Cái gì? Hơn 100 vạn? Số đó đủ cho ta đánh mặt trượt mấy ngày rồi.
Cái bệnh viện này sao không đi cướp luôn đi. Điếc chứ có phải tàn phế đâu. Dù sao cũng không nghe thấy được, chữa cái gì mà chữa. Nói cũng phải. Nếu nhà mẹ đẻ ta có tiền thì cũng chẳng đến nỗi phải dựa vào các người. Mẹ nói gì vậy? Đó cũng là con gái của chúng ta. Đừng nói 100 vạn, 1000 vạn chúng ta cũng phải chữa. Tiểu Vi, sữa đậu nành này là mẹ tự xay sáng nay đấy. Uống đi. Ngươi. Mẹ, con xin lỗi. Con không cố ý. Lau đi. Ngươi lấy cái gì vậy? Ngươi lấy rẻ lau mặt ta. Ngươi cố tình đúng không? Không phải, cái rẻ này là để lau rác. Sao có thể lau cho mẹ được? Con chỉ tiện tay thôi. Để con lau cho. Ngươi nói vậy là có ý gì? Ngươi mắng ai đấy hả? Thôi được rồi, đừng cãi nhau nữa. Mẹ, để con lau cho mẹ nhé. Cô ấy cũng không cố ý. Anh đúng là nghe lời cô ta thật. Cô cũng đừng có ngồi không. Đi dán 2 quả trứng cho tôi. Tôi muốn ăn. Vâng, tôi đi dán cho cô 1 quả. Mẹ không sao chứ? Đừng giận, cứ nhịn thêm 2 ngày, nghĩ đến quyền thừa kế đi. Đi đánh mặt trược với Vương Thúc đi. Mắt không thấy thì lòng không phiền. Được. Trứng rán cô muốn đây. Tuyệt thật. Phải rồi, vợ ơi, công ty anh còn chút việc. Anh và Trương Ly đi trước nhé. Đi đi. Mới chỉ là bắt đầu thôi. Tiếp theo, tôi sẽ từng bước lấy lại tất cả những gì thuộc về tôi. Đây là toàn bộ tài sản của Tề Lỗi. Lỗ nặng. Cô định làm gì? Đánh rắn phải đánh 7 tấc. Tôi muốn cắt đứt hết đường lui của hắn, để hắn không bao giờ quay đầu lại được nữa. Giống ý tôi rồi. Đây là giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà của 2 người. Năm đó cô mua nhà trả hết 1 lần. Trên đó còn có tên cô nữa. Vẫn có thể lấy lại được cái này. Tôi cứ tưởng không bao giờ lấy lại được nữa. Sao lại còn có thẻ tín dụng của Tề Lỗi ở đây? Theo quan hệ pháp luật hiện hành, 2 người vẫn là vợ chồng hợp pháp. Cô có thể xài thẻ tín dụng của anh ta thoải mái. Hiểu ý tôi chứ? Hiểu rồi. 1 ngày sau. Chồng ơi, đêm qua anh bảo em muốn mua gì thì mua. Em vừa dùng thẻ của anh mua sắm chút xíu thôi. Dự án này anh cứ ra giá đi. Nhiều nhất là vài trăm tệ. Cô muốn làm gì hả? Vài trăm tệ? Anh đùa tôi đấy hả? Nếu không hài lòng với dự án của chúng tôi, có thể không hợp tác. Không phải, Vương Tổng, tôi không có ý đó. Cô điên rồi hả? Hôm nay là một ngày tốt lành. Cái gì đây? Bộ đồ này của cô là sao? Hôm nay chán quá. Tôi đi dạo trung tâm thương mại một chút, dùng thẻ tín dụng của con trai bà mua ít đồ. Cũng chỉ hơn 70 vạn thôi mà. Hơn 70 vạn? Cô điên rồi hả? Cô tiêu hơn 70 vạn của con trai tôi, cô có biết không? Tề Lỗi mở công ty vất vả thế nào không? Sao cô lại hoang phí thế hả? Nếu tôi không tranh thủ tiêu tiền của chồng tôi, chẳng lẽ giống như bà, bố chồng ngủm bao nhiêu năm rồi, muốn tiêu cũng chẳng tiêu được. Hơn nữa, bà chưa từng nghe câu này hả? Không sợ ngủm sớm, chỉ sợ kiếm ít tiền. Vân Vi, sao cô nói thế? Tôi còn chưa ngủ mà. Tôi thấy bà lo bỏ trắng răng, cũng sắp ngủ rồi đấy. Xem tôi có xé nát cái mồm cô không? Vân Vi, cô làm gì thế? Mẹ! Mẹ sao vậy? Dì có sao không? Con trai con cuối cùng cũng về rồi. Con mà không về nữa, ta lại bị vợ con đánh ngủ mất. Con xem, nó kêu hoang như vậy. Ta chỉ nói nó vài câu mà nó đã đánh ta. Chị Vân Vi,
Chị cũng đừng trách em nói thẳng. Chị đúng là quá đáng thật. Tôi thấy cô đúng là quản hơi rộng đấy. Lỡ có ngày xe rác đi ngang qua mặt cô cũng phải chặn lại, nếm thử 2 miếng xem mặn nhạt ra sao. Cô đúng là rơi buộc lông gà, không tự biết mình là cái giống gì. Tôi không trách cô nói thẳng. Cô cũng đừng trách tôi ra tay nặng. Ngươi dám đánh ta? Ngươi lại đây, xem ngươi nhanh hay rồi cui điện của ta nhanh. Xem vợ con láo tuét kia. Ly hôn với nó ngay đi. Được, ly hôn ngay. Nhưng tôi nói cho bà biết, căn nhà này đứng tên tôi. Sau khi ly hôn, dù tôi giàu sang phú quý hay lưu lạc đầu đường xó chợ, cũng không liên quan gì đến các người. Tiểu Vi, mẹ không có ý đó. Mẹ đã lớn tuổi rồi, nuôi tôi lớn khôn không dễ dàng gì. Mẹ vất vả là do tôi gây ra sao? Mẹ vất vả là do anh và ba anh không làm tròn trách nhiệm. Lúc Nguyệt Nguyệt bị ốm, tôi thấy bà ta đi đánh mặt trượt cũng dễ dàng lắm mà. Sao đến lượt tôi thì lại khó khăn? Phỉ, Vân Vi, tôi có phải nể mặt cô quá không? Hôm nay cô bị sao vậy? Tôi cho cô bậc thang xuống mà cô không xuống. Cô lên cơn gì vậy? Đi một vòng quỷ môn quan về, tôi mới phát hiện thà tự mình phát điên còn hơn để người khác làm mình phát điên. Từ nay về sau, tôi muốn sống thế nào thì sống. Tiền này sinh không mang đến, ngủm không mang đi. Ai dám cản tôi? Đúng rồi, sau này ai mà dám đối đầu với tôi, cá chưa chắc ngủm, nhưng lưới chắc chắn rách. Ăn thuốc nổ rồi hả? Sao trước đây không phát hiện ra cô ta có tính khí này nhỉ? Mẹ, con đã bảo hai người đừng chọc vào cô ta mà. Đừng quên mục đích của chúng ta. Mục đích của chúng ta đấy. Tôi thấy cô ta cố tình giả vờ mất trí nhớ, vừa tát vừa trích điện. Rõ ràng là cô ta đang cố tình khiêu khích chúng ta. Vợ, em vẫn chưa nguôi giận sao? Nguy hiểm lắm đấy, bị giật thì không tốt đâu. Bớt giận đi. Xin lỗi, chuyện hôm nay đúng là mẹ anh sai. Anh thay mặt bà ấy xin lỗi em, được không? Em không biết đâu, khoảng thời gian em bị ốm, mẹ anh đã chăm sóc em rất tận tình. Em còn nhớ không? Thì ra là đang thử ta. Lúc đó ta chỉ là một người thực vật, ta có thể nhớ được gì chứ? Không nhớ cũng không sao. Anh biết em bị bệnh nặng một trận, tâm tình chắc chắn không tốt lắm. Chúng ta nghỉ ngơi sớm đi. Để ta xem nào, ngươi có thật sự không nhớ gì không? Lẽ nào hắn phát hiện ra rồi? Không thể nào. Vân Vi, người hãy chịu đựng, đừng để hắn phát hiện. Chồng, nửa đêm rồi không ngủ, chồng đang làm gì vậy? Không phải sắp đến ngày kỷ niệm hôn lễ rồi sao? Anh định tặng em một sợi dây chuyền, cho em một bất ngờ, nhưng anh lại không biết kích cỡ, cho nên đo trước một chút, sợ nhầm lẫn. Chồng còn nói, lúc kết hôn, chồng đã không tặng em nhẫn kim cương, nói là đến ngày kỷ niệm hôn lễ sẽ bù cho em. Đã bao nhiêu năm trôi qua rồi, lời chồng nói còn tính không? Tính chứ. Sáng mai chúng ta sẽ đi mua. Thật sao? Chồng thật tốt. Ngủ thôi. Cái này nhỏ quá rồi, quá tầm thường. Người lấy cái kia cho ta xem thử. Tiểu thư, ánh mắt của cô thật tốt. Mẫu này là mẫu mới nhất của tiệm chúng tôi, và giá của nó cũng không đắt, khoảng 200 vạn. 200 vạn? Nhẫn gì mà 200 vạn? Chữa bệnh cho Nguyệt Nguyệt mới có 100 vạn thôi. Nói cũng phải. Vậy ta
Vợ tôi thích. Mua gói lại. Được. Tốt thật. Chồng. Thẻ đâu đưa đây? Anh định lấy tiền của tôi mua nhẫn kim cương cho vợ anh hả? Tề Lỗi, anh đừng có quá đáng. Anh mua cho tôi cái nhẫn mấy chục ngàn, anh lại mua cho cô ta 200 vạn. Không tốn công nuôi con thì sao bắt được gió chứ? Đợi tôi làm tổng giám đốc tập đoàn Vân Đỉnh, em muốn gì anh cũng cho. Cái gì vậy? Vân Đỉnh gì? Không có gì, em nghe nhầm rồi. Nói chuyện công việc thôi mà. Vân Vi, con gái cô giờ thành người câm điếc, đang nằm viện chờ chữa bệnh. Cô lại lấy tiền chữa bệnh cho nó, mua nhẫn kim cương. Lương tâm cô có thấy áy náy không? Vân Vi, sao lại đánh cô ta nữa? Tề Lỗi, ai là vợ anh? Trương Ly, cô là nhân viên công ty. Về công, cô dám công khai khiêu khích bà chủ của sếp, đáng đánh. Về tư, cô ngày nào cũng bám lấy một người đàn ông có vợ, mặc áo ngủ của người khác, nằm trên giường của người khác, còn muốn dạy dỗ chồng người ta. Cô càng đáng đánh. Muốn cướp đoạt thứ không thuộc về mình hả? Cô cũng phải xem mình có thực lực đó không đã. Tiểu Tam, cô nói ai là Tiểu Tam? Nói cô đấy. Tề Lỗi, sao thế? Em đau bụng. Không lẽ cô có thai rồi? Nói bậy gì thế? Chắc là viêm dạ dày ruột cấp tính. Anh đưa cô ta đi khám đây. Vậy cái nhẫn này mua. Nhanh lên. Gói lại cho tôi. Alo, con trai. Trương Ly thế nào rồi? Cháu đích tôn của tôi. Có cần tôi đến bệnh viện chăm sóc cô ấy không? Không sao, hôm nay công ty còn có việc. Mẹ nói với Vân Vi một tiếng, tối nay con không về. Được. Tề Lỗi nói, hôm nay nó có việc ở công ty, không về nữa. Là đến công ty hay về khách sạn đây? Hôm nay cô thơm phức thật đấy. Mấy hôm nữa sinh nhật cô, tôi mua tặng cô cái túi. Vậy tôi muốn Chanel. Chanel, không vấn đề gì. Alo, tôi tố cáo có người phạm pháp. Tề Lỗi, dậy đi. Sao thế? Xem điện thoại. Khốn nạn. Ai đây? Ai chụp lén thế này? Ai đăng lên mạng? Sao tôi biết được? Alo mẹ, con trai. Trên mạng đang lan truyền tin con mua bán hoa. Không phải, là tôi và Trương Ly. Vân Vi đâu? Vân Vi có xem video này không? Tôi về ngay đây. Vân Vi, em nghe anh giải thích. Mọi chuyện không như em thấy đâu. Sao? Cả thế giới đều biết rồi. Anh còn lừa tôi nữa hả? Anh bị người ta hãm hại. Em phải tin anh. Tin anh. Được. Quỳ xuống cầu xin tôi đi. Vân Vi, cô đừng quá đáng. Vân Vi, cô đừng quá đáng. Sao nào? Còn muốn động thủ hả? Chưa đánh đủ hả? Có cần lấy dùi cui điện không? Cho chúng ta thêm hứng khởi nào. Sẽ không ổn chứ? Không sao, cơ thể con người chịu được. Đừng trách tôi. Vậy cũng không phản ứng. Cứu tôi. Cô đều nhớ hết. Ngoại tình trước mặt tôi, tát tôi cho vui, thậm chí còn dùng dùi cui điện. Lúc còn ống các người cũng mặc kệ. Tôi nói cho các người biết tổn thương mà các người gây ra cho tôi không chỉ nhớ mà còn nhớ rất rõ ràng. Bây giờ chính là lúc các người gánh chịu hậu quả. Nhìn đi, sếp Tề Lỗi của các người nợ lương các người là vì hắn ta nợ bên ngoài hơn 400 vạn. Ở hay đi, tự các người quyết định. Tề Lỗi, bây giờ thì hay rồi. Không chỉ phải trả nợ bên ngoài, nhà cũng không còn. Đàn bà cô thật độc ác. Cô cố tình không muốn để ta sống hả? Lúc các người hại tôi, không ngờ sẽ có ngày hôm nay chứ. Còn ngươi nữa, ngươi và đứa con trong bụng ngươi không chỉ phải màn trời chiếu đất, mà còn phải gánh vác nợ nần cùng hắn ta trong tương lai. Đủ rồi. Cô cần thiết phải làm mọi chuyện khó coi thế này sao? Cô muốn làm gì?
Tôi muốn làm gì? Tôi muốn người trắng tay. Cô không sao chứ? Bảo vệ. Bảo vệ đâu? Vân đại tiểu thư, chúng tôi đến đón cô về nhà. Cô là người nhà họ Vân. Cô đã biết thân thế của mình rồi. Nếu không phải nhờ ngươi, ký ức đã mất của tôi cũng không thể tìm lại được. Con trai. Mẹ. Tránh ra, con trai. Con không sao chứ, con trai. Cô muốn làm gì? Cô xem, Vân Vi. Chúng tôi biết sai rồi, xin cô hãy tha cho chúng tôi, Vân Vi. Tôi không muốn trở thành người giống như họ. Bây giờ họ đã trắng tay rồi. Đuổi họ ra ngoài. Đừng để tôi thấy họ ở thành phố này nữa. Vâng. Sau này loại việc này cứ để tôi làm. Tôi đưa cô về. Đợi đã. Vân Vi, tôi xin lỗi. Là tôi nhất thời hồ đồ. Thật ra tôi thật lòng yêu cô. Cô không nghĩ cho chúng tôi sao? Cũng nghĩ cho con nữa chứ. Nguyệt Nguyệt, Nguyệt Nguyệt không thể không có cha. Hay cho người tề lỗi. Lúc người lừa ta lên giường, không phải nói như vậy. Con gái của cô ấy không thể không có cha. Vậy con trai của chúng ta thì sao? Không thể có cha sao? Cầm miệng. Trương Ly, cô đủ rồi đấy. Lúc đó nếu không phải cô say rượu dụ dỗ tôi cũng không đến nỗi phạm sai lầm. Được. Ta mù mắt rồi. Đứa bé này ta sẽ không giữ. Ngươi. Vợ, anh sai rồi. Xin em hãy cho anh thêm một cơ hội. Anh thật sự biết lỗi rồi. Cho anh thêm một cơ hội. Bây giờ anh quỳ xuống cầu xin tôi. Anh không thấy quá muộn rồi sao? Ký cái này đi. Vân Vi, hoan nghênh cô trở về. Vân đại tiểu thư, hoan nghênh về nhà. Đi thôi. Hoan nghênh Vân tiểu thư về nhà. Mẹ, sau này đây là nhà của chúng ta sao? Đúng vậy. Đây là phòng của hai mẹ con. Còn những thứ này là... Những thứ này hả? Là cuộc sống xa hoa, vốn dĩ thuộc về hai mẹ con. Lão gia tử có phải đã lú lẫn rồi không? Thà để loại người này làm người kế nhiệm tương lai của Vân gia, cũng không để tôi làm. Một bà nội trợ thì làm được gì? Những năm này còn nuôi dưỡng Tô Thanh Vân, con chó giữ cửa này, để đề phòng tôi. Tôi rốt cuộc có phải con trai ruột của ông ấy không? Trong vòng 3 phút, tôi muốn toàn bộ tư liệu của gia đình Tề Lỗi. Vâng. Chào đại bá, tôi là Vân Vi. Đây là con gái tôi, Nguyệt Nguyệt. Bữa tối hôm nay thật kỳ quái. Có mùi vị quê mùa. Thịt bò. Là bò của Úc sao? Vâng đại thiếu gia. Rau củ là rau hữu cơ vận chuyển bằng đường hàng không từ Na Uy sao? Vâng đại thiếu gia. Bông cải xanh hữu cơ và bông cải xanh ở chợ nhìn không có gì khác biệt. Thực tế khác biệt lớn lắm. Thật ra với giống bông cải xanh không có quan hệ quá lớn. Chủ yếu vẫn là xem xét đất trồng. Nếu rời khỏi đất, cuối cùng đều sẽ khô héo. Đất của Vân Vi trước đây đúng là kém hơn một chút, nhưng giờ đã vào Vân gia. Sau này phát triển thế nào ai mà biết được. Chỉ có một chậu đất. Ta muốn xem chút dinh dưỡng này sẽ vào miệng ai. Vân Đình đi thôi. Cảm ơn. Đi thôi, bác sĩ đến rồi. Đến từ Ốc Nhĩ mới cho Nguyệt Nguyệt. Nguyệt Nguyệt, Nguyệt Nguyệt có nghe thấy không?
Con nghe thấy mẹ nói rồi. Thật sao? Con nghe thấy mẹ nói rồi. Cảm ơn Tô thúc thúc. Tốt quá rồi. Mẹ ơi, con có thể đi chơi với dì không? Được rồi, đi đi. Đi chậm thôi nhé. Thật sự cảm ơn anh rất nhiều. Tôi mời anh đi ăn nhé. Đúng rồi, tôi muốn hỏi cô một chuyện. Trước đây cô có từng đến khách sạn Hào Vạn không? Khách sạn Hào Vạn? Mẹ ngươi không dạy ngươi hả? Không được động vào đồ của người khác. Nguyệt Nguyệt đừng sợ. Không sao đâu. Đều tại con nhỏ điếc này. Sáng sớm đi đâu không đi, lại cứ phải đi ngang qua bể cá của tôi. Nó ngã một cái nhưng không sao. Cục cưng của tôi thì sao? Cô nói chuyện cẩn thận một chút. Nó không phải con nhỏ điếc, nó có tên. Nó tên là Nguyệt Nguyệt. Nó là con gái của cô sót. Cục cưng là con tôi đây. Vân Đình im miệng. Cô đừng quá đáng. Tô Thanh Vân. Sao lại là tôi quá đáng? Lỗi của họ tại sao lại nói tôi? Chuyện này để tôi xử lý. Đúng là Nguyệt Nguyệt vô ý làm vỡ cái mạng của các người. Một con cá của tôi mấy chục vạn, các người bồi thường nổi không? Tôi có một cái thẻ đen không giới hạn. Thiếu bao nhiêu tôi bù cho cô. Anh có phải thích cô ta không? Tại sao cô ta làm gì anh cũng bênh vực cô ta như vậy? Tôi nói cho cô biết đừng có bức ép người quá đáng. Nếu không thì đừng trách tôi chặt đứt con đường nghệ thuật của cô. Xin lỗi thúc thúc. Con gây phiền phức cho thúc và mẹ rồi. Không sao đâu Nguyệt Nguyệt. Thúc thúc rất thích con nên rất sẵn lòng giúp đỡ Nguyệt Nguyệt. Vậy con biết rồi. Chú thường giúp đỡ mẹ. Có phải cũng vì chú rất thích mẹ không? Nguyệt Nguyệt đừng nói bậy. Xin lỗi nhé, trẻ con nói bậy thôi. Không sao. Cái nhà này bề ngoài nhìn thì hào nhoáng. Chỉ có người trong cuộc mới biết sóng ngầm mãnh liệt đến mức nào. Nếu ngay cả những điều này cũng không chịu đựng nổi thì sau này trên thương trường làm sao chúng ta đấu trí đấu dũng với đám cáo giả đó được. Đúng rồi, Vân lão gia sắp về rồi. Thật sao? Đại tiểu thư, không xong rồi. Có chuyện rồi, cô mau tỉnh lại đi. Đại tiểu thư, đây là quần áo của cô và Nguyệt tiểu thư. Lát nữa mời cô thay nhé. Chẳng lẽ ông nội? Đám tang của cục cưng bé bỏng. Hoan nghênh mọi người đến tham dự lễ tang của cục cưng của tôi. Các vị khách mời đã đến đông đủ chưa? Lý tổng của Giang Nam tập đoàn? Có. Điền tổng của Giang Bắc tập đoàn? Có. Triệu tổng của Hoàng Hải tập đoàn? Đến. Điền tổng của Lam Thiên tập đoàn? Đến. Vương tổng của Thụy Phong tập đoàn? Vương tổng của Thụy Phong tập đoàn? Tôi đã mời rồi. Ông ấy nói hôm nay có việc không đến được. Mong cô lượng thứ. Chuyện nhỏ thế này mà cũng không làm được là sao? Cút đi cho khuất mắt tôi. Xin lỗi tiểu thư. Xin lỗi. Vân Vi, còn con nhỏ kia nữa, lại đây. Quỳ xuống xin lỗi bảo bối của ta. Biết đâu ta sẽ động lòng trắc ẩn mà tha thứ cho ngươi. Cô bị điên hả? Buông ra. Cô làm gì vậy? Để mẹ xem nào. Đây là việc người có thể làm ra sao? Ba. Vân Vi, đây là Vân gia, không phải nơi để cô làm càn. Hôm nay Vân Đình bảo cô làm gì thì cô cứ làm theo đi. Tại sao chứ? Vân Vi, cô có phải đã quên thân phận của mình rồi không? Thân phận của tôi? Thân phận gì của tôi? Tôi chẳng phải là cháu gái ruột của bác sao? Chị họ của Vân Đình, nữ minh tinh nổi tiếng sao? Người đứng đầu Vân Thị tập đoàn. Tôi có thân phận gì? Mấy người không biết sao? Ngươi. Cháu chê nó ít sao? Không phải đâu ông nội. Món quà này quá quý giá đối với cháu. Cháu không thể nhận. Hơn nữa cháu còn có chuyện muốn nói với ông.
Sau khi tai của Nguyệt Nguyệt được chữa khỏi, chúng cháu sẽ rời đi. Nhà bác cả không cho cháu sắc mặt tốt. Chuyện này tôi biết. Nhưng mà Tiểu Vi, trốn tránh không phải là cách giải quyết vấn đề đâu. Nguyệt Nguyệt còn nhỏ, cháu lại là mẹ đơn thân. Cháu không muốn cho con bé một nền giáo dục tốt sao? Cái công ty này là tâm huyết của ba mẹ cháu. Chỉ khi tôi còn sống, tận tay giao nó vào tay cháu, tôi mới có thể yên tâm đi gặp ba mẹ cháu. 25 năm trước. Ba ơi, hôm nay chúng ta đi đâu vậy ba? Ba đây, đi bàn dự án với chú. Đợi dự án này thành công, ba sẽ thành tổng giám đốc đó. Ba giỏi quá. Cẩn thận, phanh lại, đạp phanh. Sao phanh lại hỏng rồi? Chuyện năm đó đã qua lâu rồi, tôi cũng không nhớ rõ nữa. Mộ của vợ chồng Vân gia, tôi chỉ biết tài xế gây tai nạn chắc là đã bỏ trốn. Ba mẹ tôi không được cấp cứu kịp thời, cho nên mới. Cô có từng nghĩ tới không? Vụ tai nạn xe của ba mẹ cô năm đó có thể không đơn giản như vậy. Ý gì? Năm đó ba cô vừa định kế thừa gia sản, giây tiếp theo liền xảy ra tai nạn xe. Cô không thấy những chuyện này đều quá trùng hợp sao? Vậy nếu ba mẹ tôi không còn nữa, người được lợi nhất chính là đại bá của tôi. Người này, nhận ra chứ? Người này, cho dù có trái thành cho, tôi cũng nhận ra cô ta. Nếu không phải tại cô ta, thì tôi và con trai tôi cũng sẽ không thảm hại như vậy. Lão già, ngươi là người của Vân gia, ta mua lại công ty của ngươi, cho ngươi vào Vân Đỉnh tập đoàn. Mục đích là muốn Vân Vi không thể ở lại công ty. Mơ tưởng hão huyền, ngươi chẳng qua chỉ muốn vợ ta không tranh giành quyền thừa kế với ngươi. Nhưng rất tiếc, đây là vợ ta. Đây đều là những nguyên lão của công ty. Rất vui được gặp mọi người. Đối với chuyện của tôi, chắc hẳn mọi người đều hiểu rõ. Tôi biết đối với mọi người, tôi là lính dù. Ít nhiều gì, trong lòng mọi người sẽ có chút không thoải mái, tôi có thể hiểu được. Nhưng tôi muốn nói là tôi sẽ dùng nỗ lực và thực lực của mình để có được sự công nhận của mọi người. Cảm ơn mọi người. Ai cũng biết, người lãnh đạo một tập đoàn liên quan đến hướng đi của nền kinh tế công ty, vội vàng thay bằng một người nội trợ chẳng hiểu gì để chủ trì đại cục. Thử hỏi điều này thật sự có thể được sao? Tô tổng, nếu cô ấy cái gì cũng không hiểu, dẫn đến hợp đồng bị phá hỏng, thị trường chứng khoán sụt giảm, thì tôi sẽ không chịu trách nhiệm đâu. Tham vọng dù lớn đến đâu, cũng phải cân nhắc xem dạ dày của mình có đủ lớn không. Mọi người nói đủ chưa? Đến lượt tôi nói rồi chứ. Lưu Thần Quang, với tư cách là giám đốc kinh doanh của công ty, doanh thu năm nay giảm 27% so với năm ngoái. Đây là điều anh nên làm sao? Còn anh nữa, Châu Khải Minh, anh hiểu hợp đồng hơn tôi mà. Sao có thể vì dự án đất bị ô nhiễm mà để công ty lỗ trắng 200 triệu chứ? Dương Lệ Hoa, dạ dày của bà cũng không nhỏ đâu nhỉ? Sắp xếp người thân của mình trở thành sếp của bộ phận thu mua công ty chúng ta, mỗi năm ăn bấy nhiêu tiền hoa hồng của công ty. Sao vẫn không bịt được miệng bà vậy? Tôi vừa mới thu nạp được một vị đại tướng, muốn giới thiệu cho mọi người làm quen. Vào đi. Tề Lỗi, sao anh lại ở đây? Mơ tưởng hão huyền, 3 ngày trước, ngươi chẳng qua chỉ muốn vợ ta không tranh giành quyền thừa kế với ngươi. Nhưng rất tiếc, đây là vợ ta. Phải thêm tiền 10 triệu. 10 triệu so với Vân Đỉnh tập đoàn các người chỉ như muối bỏ bể thôi. Ta đã mua lại công ty của Tề Lỗi với giá thấp. Hiện tại Tề Lỗi cũng là một thành viên của Vân Đỉnh tập đoàn. Người quen gặp lại. Tiểu Vi, cháu có phải nên cảm ơn đại bá không?
Vợ yêu, chúng ta lại gặp nhau rồi. Bỏ cái bàn tay bẩn thỉu của ngươi ra, Tề Lỗi. Nếu ngươi đã xuất hiện ở Vân Đỉnh tập đoàn, ở công ty, ngươi phải gọi ta một tiếng Vân Tổng. Chuyện giữa ta và ngươi đều là chuyện riêng tư, không thích hợp để nói chuyện ở nơi này. Hơn nữa chúng ta đã ly hôn rồi, ta và ngươi không có bất kỳ quan hệ nào. Nếu ngươi đối với việc ly hôn của chúng ta có bất kỳ ý kiến nào, ta sẽ để luật sư của ta nói chuyện với ngươi. Còn về đại bá của ta, thật sự phải cảm ơn ngươi nhiều lắm. Ngươi có thể đem loại cặn bã này tuyển vào công ty, chứng tỏ nhãn quan của ngươi cũng chỉ đến thế. Vân Vi ta từ quỷ môn quan trở về, chẳng còn sợ gì nữa. Ngươi có chiêu trò gì, cứ việc tung ra hết đi. Còn các ngươi, ta cho các ngươi nửa năm. Nếu những tật xấu này vẫn chưa sửa, nửa năm sau, ta xem chúng ta rốt cuộc là ai đi ai ở. Vừa rồi cô thật sự quá kích động. Cô có biết làm như vậy rất dễ đánh rắn động cỏ không? Tôi gọi là dẫn rắn ra khỏi hang, hắn ta gọi Tề Lỗi đến chính là muốn dằn mặt tôi. Vậy đã xé rách mặt nhau như thế này rồi, tôi cũng chẳng sợ gì. Buổi trình diễn thời trang này phải thể hiện đầy đủ văn hóa trang phục truyền thống Trung Hoa, kết hợp với các yếu tố thời trang hiện đại, mở rộng sức ảnh hưởng của buổi trình diễn thời trang Trung Hoa đến với nhiều đối tượng hơn. Cũng được. Kế tiếp, trọng tâm phương án của tôi là sử dụng người mẫu cổ điển Trung Hoa, kết hợp với hiệu ứng ánh sáng và âm thanh của chúng ta. Những thứ này còn nữa không? Hôm nay đến đây thôi. Cô ta là một bà nội trợ lớn tuổi, cô ta hiểu cái gì chứ? Không phải sao? Nghe nói Vân đại tiểu thư không quân xuống làm tổng tài, bây giờ Tô tổng đã thành thư ký của cô ta rồi. Tôi là nghiên cứu sinh của trường nghệ thuật nổi tiếng quốc tế, cô ta là ai? Còn hết lần này đến lần khác bác bỏ phương án của tôi thấy công ty này sắp phá sản rồi. Chúng ta vẫn nên thu dọn đồ đạc, ai về nhà nấy, ai lo phận nấy đi. Ngươi nghe thấy thì đã sao? Ta nói sai chỗ nào? Cũng phải xem ngươi là học vị gì. Không biết thì đừng có chỉ đạo lung tung. Công ty là nơi làm việc, không phải là nơi để các ngươi đến buôn chuyện. Thật sự không muốn làm thì kế hoạch này ta tự làm, dựa vào ngươi. Chị ta Vân Vi, cô ở nhà chăm con bao nhiêu năm nay, cô có bao nhiêu bản lĩnh tôi lại không biết sao? Nếu cô làm hỏng thì sao? Đúng, cô là tổng tài, cô làm hỏng cũng không ai nói. Không giống chúng tôi. Tề Lỗi, anh chỉ thấy tôi ở nhà làm nội trợ, nhưng lại không thấy thời gian tôi lén học. Dự án này nếu tôi làm hỏng, tôi tình nguyện từ bỏ chức tổng tài. Nhưng nếu tôi thành công thì sao? Được, phương án này nếu cô thông qua, tôi sẽ từ chức. Tôi cũng vậy. Được, nhất ngôn cửu đình. Tô tổng, anh thấy Vân Vi tiểu thư thật sự có thể làm được sao? Chỉ có người phụ nữ không dựa dẫm vào người khác mới có thể bộc phát năng lượng sâu hơn. Tôi rất tin tưởng cô ấy. Em tỉnh rồi. Em ngủ quên mất. Em đi làm chút việc đã. Còn 2 tiếng nữa Vương phu nhân sẽ đến. Tôi phải chuẩn bị thêm, đừng để lúc đó trình chiếu lại gặp vấn đề gì đó. Đừng lo, tôi tin tưởng cô. Hành động đi. Anh nên suy nghĩ cho kỹ. Đó là con gái ruột của anh đấy. 3 ngày trước, vợ con đều chạy theo người khác rồi. Chuyện nhà tôi liên quan gì đến cô? Theo lý mà nói, tôi còn phải gọi anh một tiếng anh rể. Cô là em họ của Vân Vi. Chúng ta hợp tác đi. Tôi dựa vào cái gì mà hợp tác với cô? Bởi vì chúng ta có kẻ thù chung. Cuối cùng cũng xong rồi. Đúng vậy, thật tuyệt. Alo. Cô nói gì?
Nó đang ở đâu? Tôi đến ngay. Sao vậy? Nguyệt Nguyệt bị sốc phản vệ do xoài, bây giờ đã được đưa đến bệnh viện rồi. Nguyệt Nguyệt, thanh quản của con bị phù nề, nếu không giải mẫn cảm sẽ bị ngạt thở. Nhanh lên. Người nhà ở lại, chúng tôi cần xử lý gấp. 1 tiếng trước cuộc họp. Ta xem người lấy gì mà báo cáo. Kịch hay sắp bắt đầu rồi. Tôi đã dặn dò gì không được cho Nguyệt Nguyệt ăn bất cứ thứ gì có vị xoài. Sao lại đột nhiên như vậy chứ? Em đừng lo, Nguyệt Nguyệt sẽ không sao đâu. Dạ Phong, điều tra cho ta, rốt cuộc là ai làm. Còn ai biết Nguyệt Nguyệt bị dị ứng xoài nữa không? Dạ. Tề Lỗi và bà nội của nó biết nó bị dị ứng với xoài. Mỗi lần bọn họ đến lúc quan trọng lại giở trò. Rất có thể là do hai người họ giở trò quỷ. Tề Lỗi, tên xúc sinh này. Tuy con bé đã thoát khỏi nguy hiểm, nhưng vẫn cần phải nằm viện theo dõi. Sau này không được ăn xoài nữa rồi. Dạ tôi biết rồi, cảm ơn bác sĩ, chúng tôi nhớ rồi. Nguyệt Nguyệt, xin lỗi Nguyệt Nguyệt, đều tại mẹ không chăm sóc con tốt. Nguyệt Nguyệt đã thoát khỏi nguy hiểm rồi. Em phải nhanh chóng quay lại công ty để học ngay. Tôi không thể đi được, tôi phải ở đây với nó. Nếu em không đi thì tất cả mọi thứ sẽ đổ sông đổ biển. Chẳng phải điều này đúng ý bọn họ sao? 10 phút nữa buổi họp bắt đầu. Vở kịch hay sắp bắt đầu rồi. Vân tiểu thư sao vẫn chưa đến? Vương phu nhân, cô ta sẽ không đến đâu. Ai nói tôi không đến? Vương phu nhân, tôi xin lỗi, tôi gặp chút việc đột xuất nên đến muộn. Không sao, lần này tôi mời Vân Đình đến làm người mẫu cho tôi. Cô có thể nhanh lên chút không? Mọi người đã đợi cô cả tiếng đồng hồ rồi. Vậy bây giờ để tôi trình bày về bản kế hoạch hôm nay. Vân đại tổng tài đúng là quý nhân hay quên. Một cuộc họp quan trọng như thế này mà đến cả trình chiếu cũng không chuẩn bị. Tôi thấy cô ta không phải quên chuẩn bị, mà là căn bản không chuẩn bị. Tôi đã chuẩn bị rồi, rõ ràng là ở đây mà. Vân vì tôi rất tin tưởng cô, cũng rất mong chờ bản kế hoạch của cô, nhưng mức độ tỉ mỉ trong công việc của cô vẫn chưa đủ. Vương phu nhân, tôi có thể thuyết trình mà không cần trình chiếu. Được thôi. Chủ đề Trung Hoa cổ phong lần này, tôi đã sử dụng phong cách Trung Hoa và tranh thủy mặc cổ đại. Vân Vi, ngươi cút ra đây cho ta. Vân Vi, sao ngươi lại nhẫn tâm như vậy? Bây giờ ngươi có tiền rồi thì không cần mẹ chồng này nữa phải không? Trời ơi, ông trời mở mắt ra mà xem. Đồ đàn bà độc ác này. Có tiền rồi thì không cần mẹ chồng nữa. Nó có tiền rồi thì không cần mẹ chồng nữa. Vân Vi, hôm nay nếu ngươi không trả tiền cho ta thì ta sẽ không đi đâu hết. Bà buông ra, tôi đã ly hôn với con trai bà rồi. Chúng ta không còn quan hệ gì nữa. Ly hôn. Mọi người xem này, đây là giấy đăng ký kết hôn của tôi và cô ta. Cô nói ly hôn rồi. Giấy chứng nhận ly hôn đâu? Vân tổng, cô vẫn nên giải quyết chuyện nhà của mình trước đi. Vương phu nhân. Mẹ, dưới đất lạnh lắm. Mẹ không dậy đâu. Không sao đâu, mẹ. Cả lũ hợp sức lại hại tôi phải không? Vân Vi, cô không đấu lại tôi được đâu. Chỉ cần cô rời đi, tôi có thể cho cô một khoản tiền. Vân tổng, về việc cô trở lại Vân gia, cô có cảm nghĩ gì? Trên mạng đang lan truyền tin đồn cô và chồng chưa ly hôn đã gian díu với Tô tổng. Chuyện này là thật sao? Ngài nghĩ thế nào về việc ngài và Tô tổng thân mật ở trong căn nhà nhỏ? Hãy trả lời câu hỏi của chúng tôi, Vân tổng. Tôi không làm những chuyện này. Chưa ly hôn đã gian díu với Tô tổng. Chưa ly hôn mà đã ngoại tình với đàn ông khác. Rốt cuộc phải làm sao bây giờ? Vân Vi, chúng ta đính hôn đi. Đính hôn?
Đính hôn giả. Như vậy chúng ta có thể một công đôi việc. Đính hôn giả là sao? Đính hôn giả một mặt, sau khi tin tức được phát tán ra ngoài, có thể giảm bớt áp lực dư luận trên mạng. Thứ hai, trong tiệc đính hôn, cô có thể mặc bộ quốc phong do chính mình thiết kế. Đây cũng là lần cuối cùng cô có thể cứu vãn cơ hội hợp tác với Vương phu nhân. Sự việc đã đến mức nào rồi? Xin lỗi ông, đã làm ông thất vọng rồi. Cháu chịu đựng được những lời đàm tiếu bên ngoài chứ? Không sao, có ta ở đây. Không ngờ cô cũng khá lắm đấy, Vân Vi. Tự mình không giải quyết được, liền tìm Tô Thanh Vân cứu giúp. Tây Hồ Long Tĩnh cũng phải nhường ngôi lão đại trà xanh cho cô rồi. Vân Đình, nói chuyện với chị như thế hả? Vân Đình nói không sai. Vợ chồng vốn nên đồng tâm hiệp lực. Vợ chồng? Đúng rồi. Tôi muốn tuyên bố một tin. Tôi và Thanh Vân sắp đính hôn rồi. Thanh Vân là do ta nhìn lớn lên, rất hợp với Vân Vi nhà chúng ta. Cũng nhân tiện tuyên bố với bên ngoài, Vân Vi là người thừa kế của Vân Đỉnh tập đoàn. The film was translated and narrated by M Media. Đùa gì vậy? Cô ta chỉ là một bà già ly dị có con. Anh nhìn chúng cô ta cái gì? Anh có nhược điểm gì trong tay cô ta? Anh nói đi, đủ rồi. Thật ra tôi phải cảm ơn Thanh Vân, đã cho tôi khả năng có được hạnh phúc một lần nữa. Cô thật vô sỉ. Dừng tay. Cô làm gì thế? Sao mọi người đều banh cô ta? Từ khi cô ta đến, mọi người đều đối xử với tôi như vậy. Tôi hận các người. Ăn no rồi. Cha có coi con là con trai ruột của cha không? Tại sao nhất định phải để cái đồ phế vật Vân Vi kế thừa gia nghiệp mà không phải là con? Sao? Ta già rồi, đến lượt con dạy ta làm việc hả? Cái gì cũng phải nhường cho Vân Vi. Rõ ràng Vân Đình thích Tô Thanh Vân, bọn họ là thanh mai trúc mã, vậy mà cha lại ép gả cho Vân Vi. Đây là chuyện của người trẻ, nên để người trẻ tự quyết định. Cha chỉ bênh vực thằng em trai của con, cha chỉ quan tâm đến nó, chỉ quan tâm đến con gái của nó, Vân Vi. Còn rốt cuộc có phải con ruột của cha không? Vân Hải, con hãy suy nghĩ kỹ đi. Hồi trẻ con gây ra bao nhiêu chuyện rắc rối. Đó là cha đã ở phía sau thu dọn những chuyện rắc rối đó cho con. Sao con chỉ thấy cha tốt với em trai con, còn sự thiên vị và bênh vực của cha dành cho con, sao con chẳng thấy gì cả? Con đừng tưởng chuyện con đã làm với em trai con năm đó cha không biết. Nói đi nói lại vẫn là biện hộ cho mình. Dù thế nào đi nữa, người thừa kế Vân gia phải là con. Không ai có thể ngăn cản con. Con dám? Cháu đến rồi. Về chuyện hôn sự này, tôi biết hai người đang diễn trò. Xin Tô tổng thương tình, đừng cho Vân Vi hy vọng hão huyền. Tôi và Vân Vi không hề giả vờ. Tình cảm của tôi dành cho cô ấy không liên quan đến bất cứ điều gì khác. Còn một chuyện tôi muốn nói rõ với ông. Nguyệt Nguyệt thực ra là con của tôi và Vân Vi. Nguyệt Nguyệt, thanh quản của con bé bị phù nề, không giải mẫn kịp thời sẽ bị ngạt thở. Nhanh lên. Kết quả giám định độ trùng khớp 99%. Nguyệt Nguyệt quả nhiên là con gái tôi. Quan hệ của hai người thật tốt. Đúng vậy, vì Nguyệt Nguyệt vốn dĩ là... Cái gì? Nói tiếp đi. Vân Vi, anh muốn nói với em một chuyện. Đây là kết quả giám định. Giám định?
Nguyệt Nguyệt thực ra là con gái ruột của tôi. Làm sao có thể như vậy được? Chắc là có nhầm lẫn gì rồi. Không sai đâu. Hôm đó chúng ta say rượu ở khách sạn 8 năm trước. The film was translated Alo, and gì vậy? narrated by M Media. Lưu tổng đến rồi. Được, tôi đến ngay. Tiểu Vi, em vào trước đi. Tôi đi xã giao một chút. Cô chính là món quà bất ngờ mà khách hàng tặng tôi sao? Dạ Phong vội vàng gọi điện cho tôi, bảo tôi về. Dạ Phong nói là đã tìm được cô. Tất cả chúng tôi lúc đó đều tưởng cô đã ngủm rồi. Vẫn còn cứu được. Dạ Phong mau lại đây. Hơn nữa Tề Lỗi cũng là sáng hôm sau mới được người ta đưa về. Hai người căn bản chưa từng xảy ra chuyện gì. Vậy nên Nguyệt Nguyệt thật sự là con gái ruột của tôi. Sự thật đã rõ ràng. Tôi có phải cũng nên được công nhận? Tôi Vân Vi, tôi thật lòng thích em. Từ lần đầu tiên gặp em, tôi đã vô thức động lòng với em. Em biết tâm ý của tôi, vậy nên tôi muốn biết suy nghĩ của em. Chuyện này đừng nói với Nguyệt Nguyệt trước. Tôi hiểu tâm ý của anh. Mẹ, Nguyệt Nguyệt đến rồi. Mẹ ơi, là chú Tô đưa con đến trường làm thủ tục nhập học. Các bạn đều nói với con, chú Tô đẹp trai quá. Nguyệt Nguyệt đừng nói nữa. Con rất thích chú Tô. Chú Tô đối xử với con và mẹ rất tốt. Hơn nữa, chú Tô cũng sẽ không làm con khóc. Không giống như bà trước đây, luôn bắt nạt Nguyệt Nguyệt và mẹ. Chỉ cần con cần tôi sẽ luôn ở bên cạnh. Vui quá. Hôm nay muốn ăn gì tôi đều có thể dẫn con đi ăn. Chú Tô trả tiền, thật sao? Đúng vậy, nhìn thế này cũng đẹp đôi đấy chứ. Thật giống một gia đình ba người hạnh phúc. Tô tổng đẹp trai như vậy, là người trong mộng của bao nhiêu cô gái trong công ty, sao có thể xứng với một người phụ nữ đã có chồng chứ? Nguyệt Nguyệt, lại đây. Chúng ta đã ly hôn rồi. Nó không có bất kỳ quan hệ gì với anh. Cô thật nhẫn tâm. Này anh, sao vậy? Liên quan gì đến anh? Lại đây, tôi nói cho con biết, trong huyết quản của con mãi mãi chảy dòng máu của tôi. Anh bị điên hả? Tôi bị điên. Vân Vi, lần này cô coi như là giàu sang rồi. Liền quên chúng ta từng là vợ chồng sao? Vì muốn leo lên vị trí cao, ăn với lãnh đạo, uống với lãnh đạo, ngủ với lãnh đạo, ngay trong văn phòng mà lôi lôi kéo kéo. Cô còn biết xấu hổ không? Tôi cũng thấy xấu hổ thay cho cô. Tôi chỉ có một đứa con gái này. Cô thật nhẫn tâm, Vân Vi. Câm miệng, anh còn là đàn ông không? Tôi và Vân Vi trong sạch, không đến lượt người ngoài như anh ở đây nói này nói nọ. Vân Vi, cô nhớ kỹ cho tôi. The film was translated and narrated by M Media. Nguyệt Nguyệt mãi mãi là con gái tôi. Cô có thể không phải là vợ tôi. Đừng nhìn nữa, Vân Vi. Mẹ tỉnh lại đi. Một tuần sau, Tô tổng đã tra ra người hãm hại Vân tiểu thư rồi. Là ai? Đồng thời tôi còn tra được trong thẻ ngân hàng của Tề Lỗi 1 tháng trước có thêm một khoản tiền 10 triệu. Nguồn tiền đến từ Vân Hải. Lần này đến lần khác, thật sự coi tôi dễ bắt nạt phải không? Các người đang làm gì vậy? Làm gì? Ngươi hỏi con chó săn tốt của ngươi đi. Hỏi hắn ta. Ta vốn định nể tình máu mủ, tha cho các người một lần, nhưng nếu người bất nhân thì đừng trách ta bất nghĩa. Ngươi nói rõ cho ta nghe xem, ta khi nào bất nhân bất nghĩa? Ngươi đừng có ngậm máu phun người, làm tổn thương tình thân của chúng ta. Còn muốn chối nữa hả? Đây là bằng chứng chuyển khoản của ngươi với Tề Lỗi. Ngươi xem cho kỹ đi. Tề Lỗi, ngươi nói xem có nên đưa ngươi đến cục cảnh sát không? Ngươi nói chuyện rõ ràng với cảnh sát. Trong này rốt cuộc có âm mưu gì? Hải ca, ngươi nói giúp ta một câu đi. Sao ngươi muốn chơi trò qua cầu rút ván hả? Ngươi có muốn nghe lại những gì mình vừa nói không? Ta liều mình vì ngươi,
Ngươi không nói giúp ta một câu sao? Chuộc mạng cho ta, hắt nước bẩn lên người ta. Ngươi thật to gan. Không, ta không muốn ngồi tù. Bảo vệ. Bảo vệ. Ta nói cho ngươi biết, đừng có giở trò này nữa. Cũng đừng hòng làm hại người bên cạnh ta. Nếu còn cố chấp như vậy, ta sẽ liều mạng với các ngươi. Còn ngươi nữa, ký đi thỏa thuận ly hôn. Muốn ta ký trừ khi ta ngủm. Ký vào thỏa thuận ly hôn chính là lựa chọn tốt nhất của ngươi. Được, các ngươi đông người, ta có thể ký, nhưng phải theo quy định của pháp luật. Tài sản của tập đoàn Vân Đỉnh các ngươi chia cho ta một nửa, chia cho ngươi một nửa. Ngươi cũng mặt dày lắm đấy. Ta nói cho ngươi biết, đừng nói một nửa, một xu cũng không có. Ngươi bây giờ đã không còn đường lui nữa rồi. Đừng tự mình chặn đường sống. Vân Vi, ngươi chẳng niệm chút tình nghĩa vợ chồng sao? Ngươi bây giờ mới nhớ đến tình nghĩa vợ chồng. Sao lúc trước ngươi không làm vậy? Ký cho ta ngoại tình trong hôn nhân, lấy mạng vợ lừa đảo bảo hiểm, chôn sống vợ mình, ngược đãi trẻ em. Những chuyện này đủ để ngươi ngồi tù cả đời. Ngươi ký vào đây, hay là vào tù từ từ suy nghĩ? Tôi ký. Vân Vi, chúc mừng cô. Cuối cùng đã được tự do. Cảm thấy toàn thân nhẹ nhõm hơn nhiều. Như một tảng đá lớn cuối cùng cũng được dỡ bỏ. Đúng rồi, cô còn điều gì tiếc nuối muốn giải quyết không? Trước đám cưới. Thật ra còn một việc vẫn luôn ở trong đầu tôi. 20 năm trước, tôi nhớ lúc đó có một giọng nói chuyện với người tài xế đó. Bây giờ nghĩ lại, giọng nói đó rất quen. Hơn nữa trên cổ tay của người tài xế đó có một dấu hiệu ngôi sao 5 cánh. Anh mau đi điều tra tư liệu của người tài xế đó đi. Đúng rồi, Vân Vi nói trên tay hắn có một hình xăm ngôi sao 5 cánh. Được, ta đi tìm hắn ngay bây giờ. Alo, Tô Thanh Vân đã điều tra ra ta rồi. Điều tra ra thì đã sao? Lão già sống không được mấy ngày nữa. Cái nhà này sớm muộn gì cũng là của ta. Mẹ đến rồi. Mẹ xem, tai con đã được chữa khỏi rồi. Không cần phải đeo ốc tai điện tử nữa. Ca phẫu thuật của Nguyệt Nguyệt rất thành công, yên tâm đi. Tô thúc thúc thật tốt, luôn nhớ chăm sóc Nguyệt Nguyệt. Không giống bà trước đây, bị bệnh cũng không quan tâm con. Chúng ta đã hoàn toàn đoạn tuyệt với bà trước đây rồi. Sau này sẽ không bao giờ gặp lại ông ta nữa. Tô thúc thúc, thúc sẽ làm ba của con, đối xử tốt với con và mẹ chứ. Nguyệt Nguyệt, yên tâm đi, Tô thúc thúc sẽ là một người ba tốt. Thật sao? Tuyệt quá. Mẹ nhìn xem, đây là gia đình hạnh phúc của chúng ta. Mẹ còn chưa tặng quà sinh nhật cho Tô thúc thúc nữa. Hôm nay là lễ tình nhân đó, phải thể hiện chút chứ. Nhóc con danh mãnh, ai dạy con mấy thứ này? Kiến thức đơn giản thế này không cần phải dạy. Mẹ ngốc quá. Đúng là vậy, anh ấy đã giúp mẹ nhiều như vậy, mẹ còn chưa kịp cảm ơn anh ấy. Con nói xem, hôm nay tặng gì thì thích hợp? Sô-cô-la. Con xem trên TV nói phải tặng sô-cô-la. Tô thúc thúc đến rồi, con chuồn trước đây. Vân Vi, em vừa nói chuyện gì mà vui vẻ thế? Không có gì. Đúng rồi, tối nay anh đã đặt chỗ ở nhà hàng Tây. Đến lúc đó chúng ta cùng đi ăn nhé. Phải tập luyện trước, nếu không lúc họp báo sẽ lộ tẩy đấy. Tập luyện gì cơ? Tập luyện chúng ta là vợ chồng.
Cô gái mắt nhìn của cô thật tốt. Cặp nhẫn đôi này rất đẹp. Chồng cô nhất định sẽ rất thích. Nhẫn đính hôn tự tay làm quà tặng sẽ có thành ý hơn nhỉ? Vân Vi tỉnh táo lại đi. Đã là mẹ rồi, sao còn như con nít vậy? Lòng xuân phơi phới. Vân Vi, có chuyện quan trọng, tôi muốn nói chuyện với cô. Tôi và ông không có gì để nói cả. Chẳng lẽ cô không muốn biết ba mẹ cô ngủ như thế nào sao? Đây là gì? Đây là một dự án đất đai trị giá hơn chục tỷ. Lúc đó ba của Tô Thanh Vân, Tô Tể Sơn và ba cô đều đang cạnh tranh dự án này. Tô Tể Sơn đã động tay động chân vào phanh xe của ba cô. Tiểu Vi, chúng ta mới là người một nhà, đại bá sao có thể hại cô được? Tô Tể Sơn là ba của Tô Thanh Vân. Đây là sự thật không thể thay đổi. Hắn vẫn luôn biết chuyện này. Tại sao hắn cứ giấu cô? Vì cái gì? Để tiếp cận cô, nuốt chửng Vân gia. Tiểu Vi tỉnh táo lại đi. Tô Thanh Vân mới là kẻ thù lớn nhất của Vân gia chúng ta. Đừng nói nữa. Ông đừng nói nữa. Đấu với ta, chiến thắng về tay ai còn chưa biết đâu. Vân Vi, cô muốn đi đâu? Vân Vi nghe tôi giải thích. Tôi hỏi anh, Tô Tể Sơn có phải cha anh không? Phải. Sao vậy? Năm đó cha tôi đến gặp cha anh, bị thuộc hạ của cha anh động tay vào xe, nên mới dẫn đến tai nạn xe cộ mà ngủm. Không phải như vậy. Hiểu lầm, nhất định là hiểu lầm rồi. Thả tôi ra. Muộn thế này rồi cô còn muốn đi đâu? Anh cần gì phải giả tạo ở đây? Tôi ngủm ở ngoài chẳng phải tốt hơn sao? Cô có não không? Nếu tôi thật sự muốn hại cô thì mấy ngày nay tôi giúp cô làm gì? Nói cũng phải. Có phải trong lòng anh tôi cũng là một tên vô dụng? Còn gì hơn một bà nội trợ đi kế thừa nghiệp tập đoàn, có thể khiến Vân Thị phá sản nhanh hơn. Bây giờ anh hài lòng rồi chứ? Vân Thị phá sản, cổ phiếu rớt giá thảm hại, Vân gia nội loạn, dư luận xôn xao, tất cả đều do tôi tự gây ra. Anh vui chứ? Vân Vi, thả tôi ra. Tôi và Vân Vi không hề gặp gỡ tình cờ. Tình cảm của tôi dành cho cô ấy không liên quan đến bất cứ điều gì khác. Còn một chuyện tôi muốn nói rõ với ngài. Nguyệt Nguyệt thật ra là con của tôi và Vân Vi. Năm đó chúng tôi đã xảy ra quan hệ ngoài ý muốn. Chỉ là lúc đó tôi không biết thân phận của cô ấy. Vì vậy tôi muốn nói với ngài, ngài có thể yên tâm giao Vân Vi cho tôi. Tôi không muốn gặp lại anh nữa. Tôi không bao giờ muốn gặp lại anh nữa. Vân Vi đừng quay lại. Tô Thanh Vân, đồ khốn nạn. Mỹ nữ, một mình uống rượu hả? Có chuyện gì buồn hả? Kể anh nghe xem. Cút. Rượu này một mình uống thì có gì vui? Để anh đút cho em. Uống cái đầu anh. Tránh ra. Mất hứng. Thanh Vân. Vân Vi. Chị tỉnh lại đi. Để tôi đưa chị về. Alo. Alo, Tề Lỗi, có thứ hay ho tặng anh nè. Cái gì? Vân Vi hại anh đến nông nỗi này. Anh không muốn trả thù cô ta sao? Cô ta có thể bị bắt cóc lần một thì nhất định có thể bị bắt cóc lần hai. Mẹ, có việc làm rồi. Alo, Tô Tổng. Tôi vừa thấy Vân Đình đưa Vân Vi tiểu thư đến khách sạn. Tôi thấy tình trạng của Vân Vi tiểu thư không được tốt lắm.
Vương phu nhân, bà mau chóng gửi vị trí khách sạn và số phòng cho tôi. Trách thì trách ngươi quá tham lam. Vân Đỉnh tập đoàn bị ngươi thừa kế rồi. Ngay cả Tô Thanh Vân cũng bị ngươi cướp mất. Sao chuyện tốt của thiên hạ đều bị ngươi chiếm hết vậy? Cơ hội đã chuẩn bị sẵn cho ngươi rồi. Có nắm bắt được hay không là tùy ngươi. Vân Vi. Hắn làm sao biết Vân Vi ở đây? Vân Vi, cô không sao chứ? Tôi đang nằm mơ sao? Không được, bọn họ một nam một nữ, dựa vào cái gì mà ở cùng nhau chứ? Cuối cùng cũng tóm được ngươi rồi. Đồ tiện nhân, dám cắm sừng lão tử. Ai đánh ta? Thả ta ra. Giọng này nghe không đúng, con trai. Mẹ, đây chẳng phải là Vân Vi sao? Mẹ cũng không biết. Mẹ chỉ thấy một người phụ nữ đến. Thả ta ra. Tề Lỗi. Sao lại là cô? Ngươi bị mù hả? Ta bảo ngươi bắt Vân Vi, ngươi bắt ta làm gì? Lúc đó chẳng phải ngươi nói với bọn ta Vân Vi ở khách sạn sao? Rồi tôi với mẹ tôi đến khách sạn, đợi rất lâu, đúng không? Người mãi không đến. Rồi sau đó cũng không nhìn rõ người. Xin lỗi, nhầm người rồi. Xin lỗi. Còn Vân Vi? Vân Vi theo Tô Thanh Vân đi từ lâu rồi. Thật là làm nên chuyện chả ra sao. Phá hoại thì giỏi. Cũng chẳng trách Vân Vi không cần ngươi. Ngươi nói gì? Ta nói ngươi thì sao? Đồ như ngươi, ngay cả một người phụ nữ cũng không giữ được, còn bị cô ta đùa giỡn cho quay mòng. Ngươi nói ai vô dụng hả? Con trai tôi trẻ măng đã khởi nghiệp. Nếu không phải Vân Vi bày mưu tính kế thì con trai tôi cũng chẳng thèm ngươi. Hắn ta khinh, ngay cả sách dép cho ta cũng không xứng. Cô ta là đại minh tinh, cũng là người của Vân Đỉnh tập đoàn. Cô ta không hề thua kém Vân Vi. Nếu nắm cô ta trong tay. Ngươi muốn đi đâu? Sao? Tôi với mẹ tôi vất vả đi một chuyến này, ngươi không để lại chút gì thì không phải phép chứ. Đủ chưa? The film was translated Không đủ. and narrated by M Media. Ngươi muốn làm gì? Ta nói cho ngươi biết, sau lưng ta là Vân gia đấy. Nếu ngươi dám động vào ta thì đừng hòng sống mà ra khỏi đây. Không phải chỉ muốn tiền thôi sao? Ta chuyển cho ngươi là được rồi. Lão tử không cần tiền. Lão tử muốn người. Làm gì đó? Vân đại tiểu thư, video tối hôm qua của ta và cô đều ở trong điện thoại rồi. Nếu cô còn không nghe lời, ta không ngại đăng lên mạng đâu, cho cô nổi tiếng thêm lần nữa. Nếu cô đã ngủ với con trai ta, cũng coi như là con dâu nhà họ Tề rồi. Vậy cô phải thể hiện chút chứ. Trước tiên rút ít tiền mua cho chúng ta một căn nhà đi, sau đó cho con trai ta vào tập đoàn của cô làm việc. Vân Vi nếu không phải tại cô thì ta cũng không rơi vào tay Tề Lỗi. Mấy người các ngươi ta sẽ không tha cho ai hết. Tuy tôi là đại tiểu thư nhà họ Vân, nhưng từ khi Vân Vi đến, cô ta đã cướp đi tất cả của tôi. Không phải tôi không muốn, mà là Vân Vi, cô ta ngăn cản các người đấy. Mẹ, chúng ta nhất định phải đi sao?
Sau này Nguyệt Nguyệt sẽ sống cùng mẹ. Con thích nơi này. Con thích ông nội và Tô Thúc Thúc. Tuy chúng ta không sống ở đây, nhưng chúng ta vẫn có thể thường xuyên quay lại thăm họ. Đi thôi. Mẹ, mẹ nhìn xem. Đúng rồi, chính là hai người ở phía trước. Bác Tài lái xe về phía trước đi. Tề Lỗi, anh làm gì vậy? Anh buông ra. Anh làm gì vậy? Buông tôi ra. Lão gia không hay rồi. Tiểu thư đi rồi. Đây là thư cô ấy để lại. Mau phái người đi tìm. Nhất định là do ngươi làm. Ta đã nói quyền thừa kế nhất định là của ta. Đồ bất hiếu. Ta nói cho ngươi biết, ta đã chuyển toàn bộ cổ phần công ty sang tên Vân Vi rồi. Cho dù ta có mộng, ngươi cũng không được một xu nào hết. Nếu Vân Vi xảy ra chuyện gì, luật sư có thể đem toàn bộ tài sản của Vân Đỉnh tập đoàn quyên góp hết. Nhân lúc sự việc chưa bại lộ, ngươi hãy ra nước ngoài đi. Đây là giấy tờ giả. Ta đã làm nhiều việc cho ngươi như vậy, đủ để trả ơn ngươi đã cứu mạng ta năm xưa rồi. Từ nay về sau, chúng ta không ai nợ ai nữa. Người tốt dễ thay lòng, gác kiếm khó rửa tay. Ba, con báo cho ba một tin tốt. Vân Vi cô ta sẽ không bao giờ quay lại nữa. Ngươi không đi hả? Là cái gì? Ngươi là cái gì? Mẹ, hình như Nguyệt Nguyệt bị sốt rồi. Mẹ đi mua cho con bé chút đồ ăn được không? Chúng ta cũng sống với nhau mấy năm rồi. Mấy cái trò mèo của ngươi ta còn không rõ hả? Ngươi cứ ngoan ngoãn cho ta. Mẹ, trong túi con có một cái thẻ. Trong thẻ có hơn 130 vạn. Cái gì? Thật sự có thẻ? Ngươi nói cái gì? 130 vạn. Mẹ, đây là tiền con bán căn hộ nhà họ Tề. Bên trong có hơn 130 vạn. Mẹ có thể mua cho Nguyệt Nguyệt ít quần áo không? Nhắc đến căn nhà này, ta vẫn chưa tính sổ với ngươi đâu. Số tiền này vốn dĩ là của nhà họ Tề chúng ta. Dạ Phong, ngươi đến thật đúng lúc. Vân Vi đã dẫn Nguyệt Nguyệt bỏ nhà ra đi. Vừa rồi ta thấy bọn họ bị Tề Lỗi bắt cóc rồi. Ta mới vừa phát hiện ra. Sao ngươi biết được? Ta chính là người ngươi cần tìm. Lại là ngươi. Ta nói những năm này kế hoạch của ta, tại sao luôn có thể cho Vân Hải biết trước một bước? Không ngờ nội gián lại là ngươi. Chuyện tai nạn xe của cha mẹ Vân Vi năm đó, còn chuyện cha ta bị hãm hại cũng có liên quan đến ngươi phải không? Hai chuyện đó ta không tham gia, nhưng ta biết xe của cha mẹ Vân tiểu thư bị Vân Hải động tay. Ngươi làm như vậy còn muốn ta tin ngươi thế nào? Tô Tổng, ta biết hiện tại ngươi rất hận ta, nhưng bây giờ không phải lúc nói chuyện này. Ta nghe Vân Đình nói Vân tiểu thư và Nguyệt Nguyệt bị Tề Lỗi bắt cóc, định bán lên núi. Ngân hàng tự động. Mẹ, ngươi đi đâu vậy? Tiền bán nhà của chúng ta, ta lấy một ít, còn lại đều chuyển vào tài khoản của chúng ta rồi. Mẹ, sao ngươi lại hồ đồ như vậy? Sao vậy? Ngươi tưởng Vân Vi thật sự tốt bụng như vậy sao? Lúc ngươi lấy tiền, vị trí của chúng ta đã bại lộ rồi. Hơn nữa cam của ngân hàng sẽ quay được người lấy tiền. Làm sao bây giờ? Ta đã lấy rồi còn gì. Mau lên xe. Ngoan ngoãn cho ta. Ngồi xổm xuống cho ta. Bảo ngươi ngồi xổm xuống, nghe rõ không? Sao? Còn muốn thằng gian phu của ngươi đến cứu ngươi. Kêu đi, xem có ai đáp lại ngươi không. Alo. Tề Lỗi, ngươi đừng động đến Vân Vi, chúng ta sẽ đến ngay. Cái gì? Ít nói nhảm, mau gửi địa chỉ qua đây. Vân Vi bây giờ chưa thể ngủ được, cô ta chưa ký hiệp nghị chuyển nhượng cổ phần. Được, ta biết rồi. Sao vậy con trai? Mẹ đừng hỏi nữa, nhất thời khó mà nói rõ với mẹ được.
Lái xe cả đoạn đường này mệt quá đi. Để con ngủ một lát. Còn ngươi, đồ súc sinh, ngoan ngoãn cho ta. Tô tổng, tôi vừa mới tra ra, từ chỗ chúng ta đến đoạn đường của thị xã bên cạnh đều là đất trống, nhưng ở giữa có một khu nhà xưởng bỏ hoang. Tối nay bọn chúng rất có thể sẽ dừng chân ở đó. Bọn chúng không dám đi đường cao tốc. Đường quốc lộ đã cho người chặn rồi chứ? Chặn rồi, cũng đã báo cảnh sát rồi. Nguyệt Nguyệt, con nghe mẹ nói này. Sau khi mẹ cởi dây trói cho con đi trước đi. Cầu thang ở đằng kia. Lén lút, nhỏ tiếng một chút. Đi đi. Con trai, có người chạy rồi, mau đuổi theo. Qua đó. Ngoan ngoãn. Hải ca, đây là hợp đồng chuyển nhượng cổ phần. Ngươi ký cho ta. Ngươi tốt nhất là ký nó đi. Nếu không, ta sẽ cho ngươi giống như cha mẹ ngươi đã ngủm. Ngủm không toàn thây. Quả nhiên là ngươi. Cha ta là em trai ruột của ngươi đó. Sao ngươi có thể ra tay được chứ? Khốn nạn. Chặt đứt đường tài lộc của chúng ta, lại còn chặt đứt hương hỏa của chúng ta. Hôm nay ngươi mà không ký thì đừng hòng sống mà bước ra khỏi đây. Còn cứng đầu nữa hả? Nếu không phải vì sự xuất hiện của ngươi cướp đi tất cả hào quang của ta, thì người kết hôn với Thanh Vân phải là ta. Khốn nạn. 9 năm. Ta nuôi dưỡng cái thứ này 9 năm. Ngươi lại dám cắm sừng cho lão tử 9 năm trời. Con gái của Tô Thanh Vân. Bây giờ ngươi hay rồi. Bám đại gia rồi. Bám đại gia, có phải nên cho ta chút tiền không? Con gái xuất giá, như nước tạt ra ngoài. Ta mới là con trai duy nhất của lão gia. Nếu không phải vì ngươi, Vân Đỉnh tập đoàn đã sớm là của ta. Lũ rác rưởi các ngươi. Vân Đỉnh tập đoàn là do ông nội ta vất vả gây dựng nên. Dựa vào cái gì mà cho các ngươi? Ký nó đi. Ký nhanh. Mau ký đi. Ký. Ký nó đi. Ký cho ta. Không ký thì phải ngủm. Ký nó đi. Dừng tay. Vân Vi, không sao chứ? Vân Đình, Vân Vi là chị ruột của ngươi đó. Không ngờ ngươi lại độc ác đến vậy. Ban đầu ta cứ tưởng ngươi chỉ ghen tị với cô ấy, giờ còn muốn mưu tài hại mạng nữa phải không? Vân Hải, những chuyện ngươi làm lão gia đã biết hết rồi. Nếu ngươi còn muốn ở lại Vân gia tiếp tục sống thì lập tức cút ngay cho ta. Còn ngươi nữa, bà già kia, ngươi xúi giục con trai ngươi làm những chuyện thất đức đó. Cảnh sát đã biết hết rồi. Hai người các ngươi cứ chờ bị pháp luật trừng trị đi. Ba, con là minh tinh, con không thể bị bắt. Ba nghĩ cách đi. Lão già sắp ngủm đó thật sự giao tài sản cho ngươi sao? Ngươi cứ đợi đấy. Film was translated and narrated by Các ngươi. Media. Tên công tử bột kia thật sự dám báo cảnh sát hả? Được lắm, Vân Vi, ngươi không ký phải không? Vậy thì chúng ta cùng ngủm đi. Vân Vi, đừng động đậy, dừng tay, đừng lại đây. Vân Vi, Thanh Vân, bình tĩnh lại đi. Đừng lại đây. Vân Vi, thả cô ấy ra. Bình tĩnh lại. Vân Vi. Vân tiểu thư, cuối cùng cô cũng tỉnh rồi. Tô tổng vì cứu cô mà bị tai nạn trở thành người thực vật. Thanh Vân, sao chàng ngốc thế? Tôi hiểu lầm chàng như vậy. Chàng vẫn cứu tôi. Chàng tỉnh lại đi được không? Đừng bỏ rơi hai mẹ con tôi. Thanh Vân, tôi biết chàng nghe thấy. Chàng nghe cho rõ đây. Tôi sẽ luôn chăm sóc chàng cho đến ngày chàng tỉnh lại.
Chàng tỉnh lại đi. 1065 ngày sau. Thanh Vân, chàng có biết hôm nay là ngày gì không? Hôm nay là ngày kỷ niệm cưới của chúng ta. Tôi biết ngay chàng quên mà. Từ ngày tôi đeo nhẫn cưới cho chàng, chàng đã nợ tôi 3 món quà kỷ niệm rồi đấy. Ba ơi, ba xem, còn lại được 100 điểm nữa nè. Thầy cô ai cũng khen con hết. Tuần sau lại là chuyến du lịch gia đình rồi. Khi nào ba mới tỉnh dậy để đi cùng con đây? Thôi, đừng làm phiền ba nữa. Để ba nghỉ ngơi đi con. Con đi làm bài tập đi. Dạ. Chồng, chàng bao giờ mới tỉnh lại vậy? Tôi nhớ chàng lắm. Chàng động đậy một chút được không? Thanh Vân, Vân Vi, chàng cuối cùng cũng tỉnh rồi. Vân Vi, ta đến muộn rồi.